Hi, xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Fit. Hôm nay mình nhận một cái laptop Acer Upright A715. Cái máy này mình nhận với tình trạng là không kích nguồn. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa xem máy này mình có sửa được hay không nhé cả nhà. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu. Let's go. Vô. Giờ mình sẽ tiến hành mình kích nguồn. Kích nguồn đây đèn cũng không báo nè. Mình tháo máy ra mình kiểm tra. Giờ mình sẽ tách cái mặt đê của máy ra. Lấy mặt đê ra. Mình sẽ tháo cục pin ra. Đây cái jack pin. Sẽ tháo cách ly cái jack pin này ra. Rồi tháo cục pin ra ngoài luôn. Trên cục pin này có hai con ốc thì mình sẽ tháo hai ốc. Mình lấy cục pin lên. Mình sẽ cấp nguồn vào. Đây cái đồng hồ đo. Bật đồng hồ lên. Sẽ đo kiểm tra nha. 19V đây. Đây 3V, 5V cũng không mở luôn. Sẽ đo tất cả các chân trên cái jack phím này. Có 3V. Để loại trừ cái bàn phím này có bị lỗi hay không. Bây giờ mình sẽ tháo jack nguồn ra. Mình tháo cấp phím này ra. Và mình đo. Nãy đây là mình đo là có 0.6V. Bây giờ mình tháo cái bàn phím ra là có 3V3 nè. Đây là 3V2 nè. Khả năng là bàn phím này chạm rồi. Bây giờ mình sẽ kích nguồn thử. Kích nguồn. Máy đã kích nguồn được cả nhà ơi. Ok, máy hoạt động. Và máy này khả năng là bị do chạm cáp bàn phím rồi. Máy đã vào Windows thì mình sẽ tắt đi. Và mình rút nguồn ra. Đây là bàn phím mới 100%. Giờ mình sẽ lấy bàn phím mới này. Mình gắn vào thử. Xem kết quả như thế nào, có khác biệt gì không. Đây mình sẽ cấp nguồn vào. Còn đo ngay chân này là chân kích nè. Hiện tại là có 3V2 như cũ. Ok. Mình sẽ lấy cái USB boot của mình cắm vào. Cấp nguồn vào. Và sau đó kích nguồn. Đây, máy hoạt động rồi mình sẽ nhấn F2 để vào BIOS. Phím mình nhấn có hoạt động hay cả nhà. Vậy là chứng tỏ cái máy này đã bị chạm bàn phím rồi. Nút kích nguồn nằm trong bàn phím là nhiều máy đã bị tình trạng là bị chạm nút nguồn này. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình kiểm tra bàn phím mới luôn và cái chức năng của máy. Đã vào phần mềm USB boot của mình. Giờ mình sẽ tiến hành mình mở phần mềm kiểm tra bàn phím lên. Test keyboard. Rồi đây mình sẽ gõ rồi từ F1 cho tới F2 mình phải nhấn giữ cái chữ FN. Tay này của mình này nó vịn nó hơi khó, cả nhà thông cảm nha. Phím mới hoạt động ok đủ nha cả nhà. Giờ mình sẽ tiến hành mình kiểm tra cái máy khách coi có cài BitLocker gì không. Còn hiện tại là mình không thấy ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tắt máy. Mình sẽ thay thế bàn phím mới này vào. Sẽ tháo cái main board này ra. Mình mới thay được bàn phím. Đây cái M2 của khách mình sẽ tháo M2 của khách ra luôn. Toàn bộ cáp mình sẽ tháo ra hết. Cáp led phím. Đây cáp chuột. Pin CMOS thì mình cứ để luôn, mình không có gỡ pin CMOS. Jack cáp màn hình tháo ra luôn. Anten wifi, jack nguồn. Sẽ tháo cái ốc van trước. Ốc men. Đây có một con ốc men. Kiểm tra coi còn xem còn gì nữa không. Không có mình sẽ nhấm nhẹ cái men lên. Đây, cứng cứng còn cứng cứng. Xem dưới băng keo này có gì không. Đây còn một con ốc ngay vị trí này.
Xong giờ nhấm nhẹ lên tiếp, còn cứng cứng đây, một con ngay đây nữa, nhấm nhẹ tiếp. Đây là đã dướng cái gì anten wifi nè, lấy cái gì anten wifi này ra luôn. Mình đã lấy được cái mặt nhôm này ra, và tiếp đó mình sẽ tháo cái bàn phím này ra. Sau đó mình sẽ vệ sinh cho sạch sẽ cái bề mặt của bàn phím. Đây là bàn phím zin của máy. Đây là bàn phím này là có led, và bàn phím mới này là bàn phím không có led, vì mình báo cho khách là có hai loại, loại có led và không led, và khách đồng ý là bàn phím là không có led. Bây giờ mình sẽ để bàn phím vào đúng vị trí ha, cho vào các ngàm hết và đúng các lỗ chân ốc. Giờ mình sẽ kiểm tra mặt bàn phím phía bên đây, cho vào đúng hết không cả nhà. Vậy là đúng hết rồi nha. Tiếp đến mình sẽ lấy cái mặt nhôm mình để lên, và mình canh cho để vào đúng cho vị trí các lỗ chân ốc và các lỗ chân nhựa hết. Để vào đúng vị trí rồi tiếp đến mình sẽ hàn những cái chân nhựa này lại để cho cố định cái mặt nhôm bàn phím này và cái bàn phím cho nó cứng chắc. Mình hàn tất cả các chân nhựa luôn nhé. Sau khi mình đã hàn xong, bây giờ mình sẽ gõ để kiểm tra bàn phím ha, có cứng chắc hay không, có bị phập phìu hay không. Mình ấn thử các phím nè, xem như thế nào. Rồi ok nhé cả nhà. Mình lấy cái cụm màn hình lên và mình lấy cái mặt C để vào cho đúng vị trí. Gắn lại dây cáp anten wifi cho vào lại đúng vị trí như ban đầu. Mình hạ chân bát bản lề này xuống cho vào đúng các lỗ chân ốc, và tương tự phía bên tay trái của mình và cũng vậy luôn. Mình sẽ vặn tất cả các ốc của cái chân bát bản lề này lại vào. Mình lấy cái mainboard lên và mình gắn cái dây cáp anten wifi vào đúng như vị trí ban đầu. Dây cáp anten wifi đã vào, bây giờ mình sẽ gắn cái mainboard vào, ưu tiên các cổng vào trước nha, và canh cho đúng lỗ chân ốc đúng vị trí, rồi mình hạ cái main xuống. Mình gắn cái jack nguồn vào đúng vị trí. Tiếp đến mình sẽ gắn cái dây cáp anten wifi vào, và mình sẽ vặn toàn bộ con ốc của mainboard này lại vị trí này và vị trí này. Gắn cục pin CMOS lại vào đúng vị trí như ban đầu. Sẵn đây mình sẽ gắn cái jack lo vào luôn. Gắn lại cáp chuột, gắn lại cáp bàn phím cho vào đúng vị trí, và mình sẽ để thật sát nha. Sau đó mình sẽ phá ngàm lại, gắn dây cáp màn hình vào, mình để vào cho đúng vị trí, mình đè sát vào. Gắn cái bo USB này vào đúng vị trí. Ngay vị trí này có một con ốc thì mình sẽ vặn lại một con ốc. Sẵn đây thì mình sẽ gắn cái jack lo vào luôn. Gắn jack cáp USB vào, gắn M2 vào và vặn ốc lại. Để cục pin vào đúng vị trí, sau đó mình sẽ vặn ốc lại. Và hai con ốc của cái tản nhiệt nè, mình chưa vặn, bây giờ mình sẽ vặn lại luôn. Bước cuối cùng bây giờ mình sẽ gắn cái jack pin vào để vào đúng vị trí ha. Rồi mình sẽ ấn cho sát vào. Thì còn mặt D nữa thôi, gắn mặt D vào. Sau đó sẽ vặn toàn bộ ốc của cái mặt D này lại. Hoàn thành hết nha cả nhà. Giờ chỉ còn test máy thôi, xem mình kích nguồn xem có được không. Đây là tình trạng Acer Prime này không kích nguồn được, nguyên nhân là lỗi do bàn phím nha cả nhà. Mình đã thay thế bàn phím là đã ok rồi. Vậy video đến đây sẽ kết thúc thôi, bye bye cả nhà.